Ok, hello các bạn. Hôm nay mình sẽ ôn bài chương 1 của Introduction to Research Method. Ok, đây là một ôn bài luôn, cho nên là mình sẽ quay lại cái quá trình này ha. Rồi, đầu tiên topic cover hôm nay là how to define your research project, how to be an ethical researcher. Ok, đó, rồi. Research là gì? Research is a systematic process of inquiry with three components. It's a systematic process with three components of inquiry. A systematic process of inquiry with three components. Thứ nhất là a question, a problem, a hypothesis is an issue or question you aim to address. Thứ hai là data là the information collected to answer the question. Thứ ba là analysis and interpretation of the data. Ok, thứ nhất là problem, thứ hai là data, thứ ba là phiên bản analysis của data, analysis and interpretation of data, like examining and making sense of data to draw conclusion. Mục tiêu của nghiên cứu là đầu tiên là explanation, tức là expand knowledge, mở rộng kiến thức. Challenging existing knowledge, đó là question or test establish, kiểm tra cái tính đúng đắn của những cái kiến thức đã có trước. Rồi confirm existing knowledge, thử thách nó, xong rồi xác định nó, verify or validate what is already known. Expand knowledge, challenge existing knowledge, rồi confirm existing knowledge. Thứ tư là để solve problem, address practical or theoretical issue with actionable solution. Generate new question, the goal or reason for conducting research. Có năm cái goals. Thứ nhất là expand knowledge, challenge existing knowledge, confirm existing knowledge, solve problem và raise question và generate new question. Okay, solve problem, generate new question. 5. Okay, the research process. A structured sequence of steps to conduct a research study. Đầu tiên là the process is divided into three phases. Each step 3 giai đoạn và có 8 bước. Phase 1, deciding what to research, quyết định research cái gì. Step 1, formulating a research problem. Terms, explanation nha, để giải thích. A research problem is a specific question, issue, or assertion you want to investigate, serving as a focus of the study. It must be clear, focused, and researchable. What factors influence student rates not a question qualify as research problem if they are too vague or unanswerable. Okay? Đầu tiên là formulating a research problem, là phải raise một cái specific question cho nó. Is the specific question, issue you want to investigate, serving as a focus of the study. Đây, tìm ra cái gì mình muốn nghiên cứu. A research problem is the specific question, issue that you want to investigate. Okay. Thứ hai là phase 2, planning a research study. Planning, lên kế hoạch. Conceptualizing a research design. Explanation. A research design is a plan how the study will be conducted. A research design. Step 2 là research design. Conceptualizing. Formulate a research problem. Decide what to research. Planning a research study. Thứ hai là a research design
is the plan how the study will be conducted, outlining the method, rồi and analyzing data. Step thứ ba là constructing an instrument for data collection. This is a tool used to gather data, such as questionnaire, interview guide, observation checklist, designed to suit the research method. The tool used to gather data. Research design, rồi instrument. Rồi. Step thứ tư ở trong phase 2 là selecting a sample. Sample is the subset of the population selected to represent a larger group, là mẫu đó. Mẫu. Selecting a sample. Bước thứ 5 là writing a research proposal. Is a document detailing the research plan, including the problem objective method và timeline to gain approval of funding. Bước thứ 5 là write research proposal bao gồm objective bao gồm problem objective method và timeline. Bốn thứ đó to gain approval. Đó là xong cái phần planning và research study. Rồi phase 3 là bắt đầu vô là conducting a study. Bước thứ 6 là collecting data. Bắt đầu là sau khi được approval rồi thì sẽ đi collect data. Collect data là gathering information using chosen instruments such as conducting surveys or interviews. Bước thứ 7 là processing and displaying data. Bây giờ có dữ liệu rồi thì về nó xử lý nó và trình bày nó ra. Bao gồm là sau tiên là sắp xếp lại dữ liệu data nè, rồi summarize nó nè, rồi present nó nè. Đầu tiên sắp xếp lại, summarize và present. Đó. Through table, chart, graphs to make it easier to analyze. Và cuối cùng là sau khi có hết tất cả những kết quả rồi thì bước 8 là write a research report. Is the final document presenting a study finding, những cái gì mình đã tìm ra, và conclusion, kết luận của nó, và recommendation for future research. Ok, bao gồm 3 giai đoạn và 8 steps. Rồi, đọc lại nha. Đầu tiên là viết một cái research plan. Đầu tiên là decide what to research, là have a research problem or the question that you want to investigate. Đúng không? That you want to investigate. Rồi, đâu rồi? That you want to investigate. Also the focus of the study. Qua tới phase thứ 2 là planning the research. Planning a research study. Rồi, bước thứ 2 là bắt đầu mình bước thứ 2 là đầu tiên là làm cái conceptualizing, cái research design. Research design là phải cho có một cái research design, là viết là cái plan mình sẽ làm gì, đúng không? Là how will the study be conducted, rồi sử dụng what method to analyze the data. Bước thứ 3 là chọn ra instrument, không? Choose an instrument for data collection. Ví dụ như là chọn cái tool để gather data, ví dụ như là survey, questionnaire. Đó là bước thứ 3. Bước thứ 4 là đi bước thứ 4 là chọn mẫu. Chọn mẫu, select a population to investigate. Đó, rồi bước thứ 5 là write a research proposal. Đúng không? Là bao gồm tất cả mọi thứ, timeline, object, rồi 4 thứ lận. Timeline, object, method và problem. Timeline, object, method, problem để mình trình lên để mình được approve. Và sau khi được approve rồi thì trong 4 bước rồi, đúng không? Chúng ta sẽ qua tới cái phase thứ 3, đó là conducting a research. Đó là bước thứ 7, bước thứ 6 là bắt đầu sau khi được thì mình sẽ đi collecting data. Rồi bước thứ 7 là mình sẽ bắt đầu mình xử lý nó, analyze the data, processing and displaying the data, bao gồm là gì? Organize, summarize and display the data. Rồi cuối cùng là write the study
results, đúng không? Study report, a research report là trình bày ra. Right is the final document presenting. It's a final document presenting the study findings, solutions, conclusion, and recommendation for the future. Rồi, how to define your project. Đầu tiên là process of clarifying and planning the focus and scope of your research. Là define your process. This involves asking key questions, reflecting on your project, addressing the 5 Ws, what, when, where, and summarizing the research in one sentence. Defining your process on your project là clarify and planning the focus and scope of your research. Define là planning the focus and scope of your research. Thứ nhất, asking question. Rồi, how to define có 4 okay. Asking question, a step to clarify motivation, method, capabilities of research. The key question include để identify why am I conducting the research? Làm để làm gì? How can I stay motivated throughout the research process? Which research method is appropriate for my study? What personal characteristic will help me complete the research? What skills or experience can I leverage? Okay? Why nè, how nè, method nè, personal characteristic nè, skill, experience. Rồi, why, tại sao tôi làm đây, làm gì, tôi làm này như thế nào, làm sao để tôi có động lực để tôi làm tiếp, tôi có kỹ năng gì để tôi làm trong đây, và tôi có tính cách gì để phù hợp để làm trong cái này, thấy không? Method. Rồi, hỏi mình 5 câu hỏi đó để identify cái research project của mình. Thế này là thinking about your project. Thinking about your project, reflecting carefully before planning research. Reflecting carefully. Spending time thinking ensures you choose appropriate method and avoid wasting effort on unsuitable approaches, asserting the feasibility and clarifying your project. Thinking about your project, reflected carefully in order to choose the correct method. Thinking. Đầu tiên là hỏi đầu tiên. Thứ ba là understand the 5 Ws. 5W is a framework to identify the key aspects of your research. It's a framework to identify the key aspect of your research. It's the WS explanation, topic or focus of your research. Rồi, năm mà sao ghi 4 cái gì? Thiếu một cái của tôi nè. Đây nè. What? Okay. 5 cái bao gồm đầu what, why, when. What, why, who, where, when. What, why, who, where, when. What is the topic? What is the topic of your research? Why? The purpose or motivation for the research. Who is the participant or subject of the study? Where? Well, location or context. When? The time frame for conducting research. What, where, who. What, why, who, when, where. Vậy thôi. What là topic. Why là the purpose of the study. Who là the participant. The participant. When là the time frame. Where là the location or the context. Okay. Rồi, summarizing your research. Nghĩ rồi hỏi, suy nghĩ, hiểu 5 cái này
Summarize your research, considering your project into the single clear sentence explanation after addressing the 5 right concise sentence summarizing your project. This investigates how teaching method will impact student engagement in rural school. Describe your tutor. Summarize là biến nó lại thành một câu cho nó clear, nó concise. Rồi sau khi identify, sau khi nhưng mà biết hiểu nó xong là làm 4 cái đó. Đầu tiên là hỏi mình những câu hỏi nè. Rồi tiếp theo là tự suy nghĩ nè. Thứ ba là hiểu cái 5 cái WS nè. Thứ tư là summarize into a sentence. Tiếp theo qua phần thứ hai là formulating a research problem. The research problem is the specific question, assertion, or issue that you aim to address. Is a specific question challenge to address. Đi. Vậy thôi hả? Importance. Why the research is critical. Hãy ba đi. Source, những nguồn của research problem. Sources where the research problem originates. Explanation. People, issues related to individual groups, xuất phát từ những vấn đề liên quan tới con người, đúng không? Tới một nhóm nào đó. Problems, gap or challenges in knowledge. Programs, evaluating initiative or intervention, a new curriculum, effectiveness, về một chương trình gì đó, về một vấn đề gì đó. Phenomena, exploring events or trends. Rồi, nguồn gốc originate của research bao gồm là people, problem, programs, and event and phenomena. People, problem, event, phenomena. People, problem, programs, phenomena. Rồi, đó là những cái sources của nó. Có 4 sources. Nhớ nha, people, problem, programs, and phenomena. Consideration in gì đây? People, problem, program, phenomena. Rồi. Consideration in selecting a research problem. Phải suy nghĩ những gì khi chọn cái vấn đề mình nghiên cứu. Rồi, factor to evaluate when choosing a research problem. Interest. Select a topic you are passionate about. Interest. You have to be passionate about it. Maintain motivation. Thứ hai là magnitude. Ensure the topic is manageable and specific, not too broad or not too complex. Magnitude. Measurement in concept. Phải đo lường. In quantitative study, clearly define how the concept will be measured. Measurement of the concept. Thứ tư là level of expertise. Choose a topic that aligns with your skill and knowledge. Thứ năm, relevance. Ensure the topic contribute to existing knowledge, address gap or inform policy. Liên quan, existing knowledge addresses gap and inform policies. Thứ mấy rồi? Thứ 6 là ethical issues. Assess đúng rồi. Assess potential ethical concerns such as participant harm and plan how to address them. Ethical issue. Availability of data. Confirm the necessary data is accessible before finalizing the topic. Necessary is accessible. Vậy là chúng ta có những cái mà để selecting a research problem để evaluate 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chúng ta có 7 cái consideration. Thứ nhất là motivation. Thứ nhất là gọi là interest. It has to be your motivation, to maintain a motivation. Thứ hai là magnitude. The topic is not too broad and not too and complex. Magnitude. Thứ ba là measurement of concept. Or in quantitative study, you have to be clear. You have to define how the concept will be measured.
là measurement. Thứ tư là level of expertise. It has to align with your skills and expertise. Thứ năm là ethical issue. Thứ năm là relevance. Have to contribute to existing knowledge or the gap, address the gap or inform policies. Thứ sáu là ethical issue. You have to consider the ethical concerns such as the participant harms, things like that. Thứ bảy là availability of the data. Confirm the necessity data is accessible before finalizing the topic. Rồi, có 7 cái. Steps in formulating a research problem. Đây là những cái cần phải consideration ha. Source, consideration, steps in formulating a research problem. Rồi, đầu tiên là identify a broad field of interest. Sắp hết chưa? Các bước. Steps in formulating a research problem. Rồi, develop a research problem. Thứ nhất, identify a broad field of interest. A broad field, identify a field of interest đi. A broad field of interest. Ví dụ như là education. Cái mảng rộng trước. Divide the field into sub-area. Đây là những cái nhỏ hơn như là student motivation, teaching strategy. Divide the field into sub-area. Thứ ba là select the sub-area of greatest interest. Thích cái sub-area nào nhất. Select the sub-area of the greatest interest. Thứ tư là formulate specific research question. Sau khi chọn ra được một cái sub-area thì form a research question. How does motivation impact grades? Rồi, sau khi có question, define objective, main and sub-objective. Ok. Rồi, thứ sáu là evaluate objective for clarity and feasibility. Define objective, đầu tiên phải xác định mục đích. Sau đó thì xác định mục đích đó nó có khả thi hay không, nó có rõ ràng hay không. Đó. Và cuối cùng là double check the problem and objective for alignment and practicality. 7 bước cần phải làm để formulating a research problem. Formulating a research problem. Từ formulate là cái gì vậy? Formulate. Trời ơi, tự nhiên qua con này. Rồi, nhưng mà tiếng Việt cái gì? Định hình, ok. Cách để định hình. Identify a broad field of interest. Identify a sub-area of the field. Choose the sub-area. Choose your favorite sub-area. Rồi sau đó là form a research question. Tiếp theo là form the objective. Define objective. Rồi define if the objective is clear and feasible. Cuối cùng là double check the problem and objective. Đây là những cái định nghĩa của nó nè. Rồi. Main objective. A broad statement of a study purpose. Nó là study purpose.
outlining the primary association or relationship you aim to explore. It's a broad statement of the study purpose, outlining the primary associations and relationships that you aim to explore. Okay, đó gọi là main objective. The broad statement of the purpose of the study purpose. Outline the primary association and relationship you aim to explore. Tiếp theo là sub-objective, specific aspect of the topic to investigate within the main objective. Đi cùng với cái main objective và sub-objective, specific aspects of the topic you want to investigate aligns within the main objective. Rồi, study population is the group of people or entities from whom you collect data to answer your research questions. The group of people who answer your research question. A group of people from whom you collect data, to answer your research question. From whom you collect data. Let's study population. Operational definition. Operational definition is a concept used in a study in a measurable form, defining as average. Operational definition of concepts, measurable form. Okay, rồi. Differences in formulating data research. Rồi, sự khác biệt giữa formulate in qualitative and quantitative research là giữa định tính và định lượng, nghiên cứu định tính và định lượng. Đầu tiên, quantitative research. Đây. Quantitative research. The research problem is specific with a defined scope, method, and framework before data collection. It focuses on measurable variables and structure approaches. Alright? The research problem is specific. The method, the scope, and the framework before data collection. It focuses on measurable variables and structure approaches. Còn đối với lại qualitative research, định tính, the research problem is more flexible. Hồi nãy là problem trên đây là specific, còn ở đây là nó more flexible, allowing a researcher to adjust the aims or focus during data collection. Còn những cái kia là phải before data collection, như là during data collection. Initial aims are broad. The problem may evolve as new insights emerge. Ok, những cái này thì nó sẽ flexible hơn. Rồi, đối với lại qualitative research thì the research problem is flexible, allows the researchers to create the aims, method, and focus scope during data collection. Alright, and the initial aims are broad, and this can evolve over the researching process. Alright, sự khác nhau. Đọc cái này đâu rất là mệt mỏi. Đọc cái này đi. How to be an ethical researcher. Có lương tâm. With integrity and respect for participants. An ethical researcher or researcher that conducting research with integrity and respect for participants. Phải trung thực đàng hoàng và tôn trọng người tham gia. Treating participant in respect, đối xử đàng hoàng. Anonymity and confidentiality, protecting participant identities and data. Anonymity and confidentiality. Recognizing
overt and covert research. Overt, covert, đúng không? Overt. Research conducted openly where participants know the researcher. Overt. Identity and purpose. Researchers should prioritize openness and honesty. Covert research. Without participant knowledge of researcher purpose and identity, it should be minimized due to ethical concern. Overt không? Overt là open, còn convert là close. Alright. Rồi, overt là research conduct openly. The researcher know alone. The participant know the researcher identity and purpose. And everything should be public and prioritize openness and honesty. Thứ hai là convert. Convert is the research conducted without the participants' knowledge of the research, along of the researcher identity and purpose. So the researching process should be minimized. It should be minimized due to ethical concern. Thứ ba là introducing yourself. Okay, introducing yourself. Introducing yourself. Introduction cover letter. A document inform participant about the research. Explanation. Provide a letter including your identity nè, bạn là ai nè, tổ chức của bạn nè, funding nè, funding detail nè, the project subject and purpose nè, how will it be used nè, benefit for participant if any. Introducing yourself là một cái cover letter bao gồm 6 cái: your identity, your organization, rồi funding nè, objective, mục đích nè, project subject, đối tượng và mục đích, rồi benefit for the participant nè, rồi how will the results will be used, có 6 cái. Producing a code of ethics. Code of ethics is the set of guidelines ensuring ethical conduct. It's a set of guidelines ensuring ethical conduct. The code of ethics outlines how you will handle participant information and treat them respectfully. Not a code of ethics is a set of guidelines that ensure you respect the participant. Is how you will use their data, how you handle data and treat them respectfully. It include confidential, khác nhau hả? Anonymity, bao gồm anonymity, keeping participant identities private. Confidentiality, protecting their data. Right to comment, allowing participants to review or comment on your finding. Final report, explaining how the result will be shared. Data protection, ensuring data is stored securely and complies with regulation. Code of ethics bao gồm là anonymity, confidentiality, right to comment, final report, data protection is for anonymity, confidentiality, data protection, final report, right to comment, final report, right to comment, anonymity, confidentiality, right to comment, result of the report, and data protection. Rồi xong. Đó là xong bài thứ nhất. Oh my god. Okay, that's all. Thank you.